Cách chăm sóc hoa sứ Thái cho hoa rộn ràng ngày Tết. Mỗi dịp Tết đến xuân về, bên cạnh những loại hoa như hoa đào, hoa mai và nhiều loại hoa khác thì nhiều người vẫn thích lựa chọn cho gia đình một chậu hoa sứ. Không chỉ bởi màu sắc đẹp đẽ mà hoa sứ còn mang nhiều ý nghĩa tươi đẹp. Tuy nhiên, đây không phải loại hoa tự nhiên mà nở rộ vào dịp Tết. Để có được chậu hoa sứ ra hoa rực rỡ vào đúng dịp Tết, ta phải nắm một vài kỹ thuật sinh mách cùng bạn tham khảo. Hoa sứ được mệnh danh là hoa hồng sa mạc, do được nhập đầu tiên ở Thái Lan nên cây sứ được gọi là hoa sứ Thái. Cây hoa sứ mang ý nghĩa tài lộc, phát đạt, biểu thị cho sự vui vẻ hân hoan. Vào ngày xuân, người ta thường trưng hoa sứ với ước muốn về tài lộc, may mắn và sự sung túc, thịnh vượng. Để có được những chậu sứ Thái đẹp và nở hoa vào đúng dịp Tết thì kỹ thuật chăm sóc cây là cực kỳ quan trọng. Dưới đây là 5 bước chăm sóc hoa sứ sao cho hoa nở như ý muốn. 1. Xác định thời điểm xử lý cây sứ ra hoa Tết. Thời gian từ khi nhổ gốc sứ, cắt tỉa, trồng lại cho đến lúc cây sứ ra hoa đồng loạt là khoảng 60-80 ngày. Tùy theo mùa mưa thì dài hơn, 95-120 ngày. Nếu xử lý cây sứ vào 15/9 âm lịch thì cuối tháng Chạp, tháng 12 Anh, cây sẽ ra hoa và ra hoa đồng loại vào đúng dịp Tết. Cây có độ tuổi khoảng từ 1-2 năm là có thể xử lý cho cây ra hoa. 2. Cắt tỉa cây sứ. Để cây to, dáng đẹp thì ta phải cắt tỉa cây sứ để cây phát triển đầy đặn, cân đối. Có thể để tán tròn hình cầu hay dáng của một cây sứ cổ thụ có thân chính. Tán sứ cân đối nhất là khi nhánh mới ra hoa và có chiều dài khoảng 20 cm. Đầu tiên, ta tiến hành nhổ gốc sứ khỏi chậu cũ và rửa sạch thân cũ. Sau đó dùng dao lam cắt tỉa bộ nhánh sứ để tạo dáng theo ý muốn. Đồng thời tỉa bỏ những rễ nhỏ, xấu, hư quanh bộ cũ. Việc cắt tỉa những rễ vô hiệu nhằm giúp cây tránh được hiện tượng thối rễ lúc trồng lại vô chậu do rễ bị ép dập. Nên bôi vôi hoặc keo liền sẹo lên vết cắt để tránh nhiễm bệnh sau khi trồng lại. Sau khi được tỉa bỏ cành và rễ thì cây sứ được phơi ở nơi râm mát từ 5-10 ngày nhằm làm khô và lành vết cắt. 3. Chuẩn bị chậu, đất trồng. Chậu trồng được sử dụng thông thường là chậu sứ có lỗ thoát nước nhằm tạo độ thông thoáng cho bộ rễ, tránh ngập úng. Chậu được chọn phải phù hợp với kích thước của bộ rễ, nên tính thêm không gian để rễ phát triển. Hoa sứ có thể thích nghi với nhiều loại đất trồng khác nhau nên có thể sử dụng bất kỳ loại đất nào để trồng sứ. Các loại đất như đất cát, thịt nhẹ đều trồng được nhưng cần đảm bảo độ tơi xốp và thoát nước tốt. Có thể trộn hỗn hợp đất phù sa, cát pha hoặc thịt nhẹ với các chất hữu cơ như xơ dừa mục, vỏ đậu phộng mục, vỏ trấu mục, phân trùng quế, theo tỷ lệ 1:1. Phân trùng quế được trộn vào đất trồng giúp đất luôn tơi xốp, đa dạng dinh dưỡng. Các axit hữu cơ kích thích cây trồng phát triển cũng như chứa nhiều hệ vi sinh vật có lợi cho đất. 4. Trồng hoa sứ Tết. Trước khi trồng, đất trong chậu cần được tưới vừa đủ ẩm. Cho đất vào khoảng 2/3 chiều cao chậu. Tiến hành đặt cây sứ vào chậu trồng và cho thêm đất vào sao cho đất chỉ ngập 1/phần rễ. Nếu có bộ củ rễ to thì đặt sao cho bộ củ rễ nằm trên miệng chậu. Sau khi trồng, chậu sứ được đưa đi phơi nắng với ánh sáng khoảng 50%, có thể phơi dưới mái hiên vào sáng sớm. Trong vòng 15-20 ngày thì cây sứ bắt đầu nhú mầm ở những vết cắt. Trong khoảng thời gian từ lúc trồng đến lúc nhú mầm thì việc tưới nước chỉ bằng biện pháp phun sương nhẹ ở lớp đất mặt. Trong giai đoạn này không nên tưới ngập vì lúc này cây sứ chưa có lá, sự hút nước kém, nếu bị ngập úng cây dễ bị úng nước và thối. 5. Tưới nước và bón phân. Khi cây đã nhú mầm thì ánh sáng cần thiết là khoảng 80-100%. Lúc này ta có thể tưới nước bình thường. Vì là giai đoạn phát triển các chồi non nên cây sứ sẽ rất dễ bị các loài sâu ăn lá gây hại. Tuy nhiên, ta nên dùng tay để tiêu diệt sâu hại vì nếu sử dụng các loại thuốc hóa học trừ sâu lúc này có thể gây cháy lá. Nên bổ sung dinh dưỡng cho cây sứ bằng phân bón NPK có tỷ lệ 20-20-20 đều để chồi lá phát triển hoàn chỉnh. Khi cành sứ phát triển dài đến 10 cm, là lúc nên dùng phân NPK có hàm lượng 15-30-15 hoặc 20-30-20 để kích thích cây sứ ra hoa và giúp dưỡng cho hoa giữ được độ bền lâu. Hy vọng với những chia sẻ về các bước chăm sóc cơ bản mà chúng tôi chia sẻ sẽ giúp bạn hiểu hơn về cách tạo ra những chậu hoa sứ Tết nở rộn ràng trong dịp xuân về. Chúc các bạn thành công!